Kênh Nguồn Hy vọng xin giới thiệu đến bạn câu chuyện Cha mẹ ngày một già đi, sao bản thân vẫn chật vật tìm một chỗ đứng. Dưới đây là nội dung câu chuyện. Tôi tình cờ xem một clip ngắn trên mạng, tải lên một phần nội dung của tiết học. Cô giáo ra đề, em hãy đặt một câu có từ nếu như. Có một cậu bé đã trả lời thế này, nếu như em là gà mái, em sẽ đẻ trứng cho mẹ của em ăn suốt đời. Khi xem, sẽ có nhiều người thấy cậu bé đặt câu quá buồn cười, nhưng tôi không hiểu sao nước mắt mình lại cứ rơi. Mỗi người chúng ta, trước khi bước vào đời, ước nguyện đầu tiên luôn là phấn đấu vì cha mẹ của mình và vì chính mình, cũng như cậu bé kia. Nhưng trải qua sự bào mòn của thời gian, ước nguyện ban đầu đó lại bị lãng quên. Tôi cùng với bạn xem hai tình huống dưới đây. 1. Đã bao lâu rồi bạn chưa về nhà thăm cha mẹ? Ông Tám năm nay vừa tròn 70 tuổi, vợ ông cũng đã được 68 tuổi. Ông bà sống tại một tỉnh gần thành phố. Trước khi nghỉ hưu, cả hai vợ chồng ông Tám đều là giáo viên. Hai người con trai của ông Tám, một người học ở Đại học Kinh tế, một người học ở Đại học Sư phạm Kỹ thuật. Người con thứ nhất sau khi tốt nghiệp đại học đã tiếp tục học lên cao học và hiện tại đang định cư ở thành phố. Sau khi hai người con tốt nghiệp, hai vợ chồng ông Tám nương tựa với nhau ở quê gần 10 năm. Thỉnh thoảng, họ cũng nhớ con mình, nhưng chỉ dám gọi điện hỏi thăm, vì họ sợ con mình bận việc, không có thời gian về nhà. Muốn lên thăm con, họ lại sợ làm phiền cuộc sống riêng của hai vợ chồng của con. Cuộc sống tuy trống vắng, nhưng hai vợ chồng già nương tựa nhau, thêm khoản lương hưu và tiền trợ can mà hai đứa con gửi về mỗi tháng. Cuộc sống hai ông bà trôi qua cũng không có khó khăn gì. Cho đến một ngày, khi ông Tám bị đưa vào bệnh viện vì lên cơn tim, 2 hôm sau hàng xóm lại phát hiện ra vợ ông đang ngất trên sàn nhà và được hàng xóm đưa vào nhập viện gần nhà ông bà. Hai người con của ông bà đều thành đạt, mua nhà trên thành phố, đều có vợ con, nhưng không có người nào chủ động yêu cầu để ông bà sống chung với họ, nên ông bà sợ làm phiền con mình và cũng thôi không đả động đến. Hai ông bà thường nghĩ thành phố là nơi xô bồ, con cái mình khó khăn lắm mới có được một chỗ đứng ở đó, phận làm cha mẹ không nên xáo trộn cuộc sống của chúng. Nhưng họ không ngờ, khủng hoảng tuổi già, cái mà người ta hay nói là sinh, lão, bệnh, tử, lại đột nhiên đến với họ nhanh như vậy. Vậy nên, khi đang ở trong bệnh viện, hai ông bà đã quyết định sẽ cùng nhau vào viện dưỡng lão. Có lẽ viện dưỡng lão là nơi dừng chân cuối cùng của hai vợ chồng ông bà trong những ngày cuối cuộc đời này. Cuối cùng ông bà cũng đi đến quyết định vào viện dưỡng lão. Lúc rời khỏi nhà, hai vợ chồng ông Tám gần như không mang theo quá nhiều thứ trong nhà. Hôm đó, hai đứa con bận việc nên không thể về. Nếu họ chịu bỏ hết mọi việc trong tay để có thể trở về thăm cha mẹ mình, chắc chắn sẽ phát hiện ra, ngoài giấy tờ lương hưu và các giấy tờ tùy thân, thứ còn lại hai ông bà đem theo chính là những bức ảnh chụp hai anh em, con của họ, khi còn nhỏ. Bạn và tôi thấy vợ chồng ông Tám chưa đi đến cuối cùng của cuộc đời, nhưng chỉ mang được hai thứ đi cùng với mình, giấy tờ tùy thân và hình ảnh các con của mình. Tất cả những thứ vật chất ngoài thân mà ta cố tích lũy ở nửa đời trước, đến khi già rồi, gần đất xa trời rồi, đều không thể mang đi, và cũng không cần thiết phải mang đi nữa. 2. Bức thư của người bạn. Bức thư có đoạn, thời gian là thứ hữu hình, và nó cũng là thứ vô tình nhất. Nó xoa dịu nỗi đau của nhiều người, nhưng nó cũng cuốn đi tuổi trẻ, và tàn phá sức khỏe của cha mẹ tôi. Còn nhớ những ngày học đại học, có hôm bạn cùng phòng tôi đi về quê hết rồi, tôi còn ở lại vội ăn đại gói mì để tranh thủ đi làm thêm, thì cha mẹ tôi bất ngờ lên thăm. Hai ông bà vội lấy ra đùi gà chiên và mấy miếng sườn nướng còn thơm phức trong cái cặp lồng đã cũ kỹ ra bảo tôi tranh thủ ăn cho còn nóng. Nhưng vì sợ trễ làm nên tôi chỉ ngạc nhiên hỏi sao hai ông bà lại lên thăm. Tôi bảo họ ngồi chờ trong phòng trọ và tranh thủ đi làm. Đến lúc tôi đi làm về,
thì phòng đã được quét dọn sạch sẽ, đồ đạc của tôi đã được giặt giũ thơm tho, thức ăn cũng được bỏ trong hộp kỹ lưỡng. Ông bà đã đi về quê. Tôi tính gọi điện hỏi họ về đến nhà chưa thì họ đã gọi cho tôi trước, bảo về đến nhà rồi, còn dặn tôi nhớ ăn uống đầy đủ, và còn nói với tôi rằng ông bà còn nhét thêm 2 triệu dưới gối của tôi. Đó là đoạn trong bức thư của bạn gửi cho tôi. Nhưng đến khi anh ấy thành công, lấy vợ, sinh con rồi, bởi vì vợ anh thích sống riêng, mà cha mẹ anh cũng không thích sống ở thành phố, nên điều duy nhất anh ấy có thể làm chỉ là sửa lại nhà cũ dưới quê cho cha mẹ của mình, lâu lâu quay về thăm, hoặc thỉnh thoảng đưa cha mẹ lên thành phố chơi. Đoạn tiếp theo của bức thư của anh có đoạn: hôm đó cha mẹ tôi nhìn xung quanh, cứ hỏi cái này cái kia như một đứa trẻ. Tôi cứ mãi đi đằng trước mà quên chú ý. Cha mẹ chỉ mới đi bộ trong khu mua sắm một lát đã thở hồng hộc và trông có vẻ rất mệt nhọc. Khi đó tôi chợt nhận ra, cha mẹ tôi thực sự đã già rồi. Một ngày gần Tết, anh đã phải chạy vội về quê trong lúc nửa đêm để chuẩn bị làm đám tang cho cha mình. Khi đó anh nhận ra, anh vẫn chưa đủ tốt với cha mẹ, vẫn chưa cho hai ông bà một cuộc sống dưỡng già vô lo, vô nghĩ đúng nghĩa của nó, vẫn chưa làm tròn ước mơ thuở ban đầu của anh. Ao ước của anh khi anh một mình đơn độc vào thành phố mang theo ý nghĩ kiếm tiền về nuôi cha mẹ chưa thực sự vẹn toàn. 3. Tôi và bạn đang sống trong thành phố. Ở thành phố lớn, bạn và tôi sẽ có nhiều cơ hội phát triển, công việc dễ tìm và thu nhập cũng cao hơn nhiều so với ở quê. Nhưng dù có bận thế nào cũng nên nhớ, trong thời gian chúng ta nỗ lực và nghĩ rằng cha mẹ vẫn đang chờ ở quê và họ cũng đang lớn tuổi, mỗi giờ, mỗi phút, mỗi ngày càng già yếu hơn. Có thể bây giờ bạn và tôi muốn tận dụng tuổi trẻ, cố gắng leo thêm vài bước nữa để tích lũy được nhiều tiền tài. Chúng ta dùng hết nỗ lực của ngày hôm nay đánh đổi lấy cuộc sống rạng rỡ trong tương lai. Tôi và bạn cũng biết rằng không có việc nào là vẹn toàn, nhưng mong rằng dù có bận rộn hay mệt mỏi đến đâu, bạn và tôi vẫn có thể nên dành một phần thời gian của mình để bầu bạn và trở về thăm cha mẹ khi họ cần bạn nhất. Tôi và bạn sẽ trở thành mái hiên che mưa chở nắng cho họ như chính họ từng làm với tôi và bạn khi còn nhỏ. Tôi và bạn mong rằng sự cố gắng của mỗi người đều không uổng phí. Chúng ta sẽ sớm thành công trên bước đường của mình đã chọn, cùng nhau chạy đua theo thời gian, cùng mạnh mẽ để che chở cha mẹ trước khi họ già. Tháng 10 năm 2021. Tác giả Nguyễn Trường Giang. Trên đây là nội dung câu chuyện Cha mẹ ngày một già đi, sao bản thân vẫn chật vật tìm một chỗ đứng. Nếu thấy video này hữu ích, bạn vui lòng nhấn nút like, đăng ký kênh và chia sẻ cho cộng đồng. Chúc bạn luôn bình an, hạnh phúc, tràn đầy sự thiện lương và lòng chân thật. Cảm ơn bạn đã theo dõi.